Xin chào các bạn. Thì hôm nay thì tôi sẽ tiếp tục hướng dẫn một cái bài tập Excel dạng tổng hợp xuất hiện trong cái kỳ kiểm tra vừa qua. Kỳ kiểm tra vừa qua thì một số bạn rất là nói là cái đợt này là nó hơi khó và thường là bị điểm liệt cái phần Excel. Thì hôm nay tôi sẽ làm cái bài tập này để các bạn nhìn lại coi xem thực chất cái bài tập này nó có khó hay không, hay là do mình chưa đủ cái kiến thức để làm. Cái phần nội dung của cái bài tập tổng hợp Excel này thì tôi đã nhập sẵn. Còn cái cách nhập như thế nào thì tôi đã có cái video là khắc phục một số lỗi khi nhập dữ liệu tập 1 và tập 2 đó. Các bạn nếu mà các bạn chưa nắm vững về cái việc nhập dữ liệu thì các bạn nên xem hai cái video đấy. Đây tôi sẽ làm từng câu theo cái yêu cầu. Theo cái bài tập này thì cái câu đầu tiên thì mình chỉ là nhập vào lưu thông tin thôi, lưu kết quả thì là mình được 1 điểm thôi, lưu đúng cái tên. Ở đây do tôi sửa lại cái tên, sửa lại bài tập tổng hợp. Nếu các bạn lưu theo cái này thì đúng trong cái thư mục, lưu đúng thư mục thì các bạn được 1 điểm. Các bạn lưu ý nhé, làm cái Excel này thì cái việc mình đọc cái mô tả rất là quan trọng, mô tả để mình hiểu và mình mới làm được. Ví dụ như ở đây mô tả về cái số báo danh, ký tự 1 quy định phái hay là 0101 nè, nếu không là nam, ngược lại là nữ. Còn cái ký tự thứ 3 quy định khu vực ưu tiên, ví dụ như 1, 2, 3, 4 này. Ký tự thứ 4 là quy định khối chuyên, ví dụ khối V, khối T, khối E, S vậy. Thì cái đó mình đọc cái mã này mình phải hiểu từng ký tự là có ý nghĩa gì, người ta đã mô tả vào đây thì mình mới làm một cách dễ dàng được. Rồi bây giờ qua cái câu hỏi số 2 thì các bạn đọc là dùng công thức lấy năm hiện tại của máy tính để ghép vào cái tiêu đề bảng tính tại vị trí dấu chấm hỏi. Tức là chỗ này kết quả thi năm mấy là dấu chấm hỏi nè. Công thức năm hiện tại cái này rất là đơn giản, các bạn làm cái này nếu mà chọn ô thì mình để dấu bằng phía trước nha. Rồi ta đưa cái chuỗi kết quả 5 vào dấu nháy kép, thêm cái khoảng trắng phía sau cái dấu hỏi này. Để lấy ngày tháng năm hiện tại thì mình sẽ có cái hàm gọi là to d, nhưng ở đây do cái chuỗi mình nối chuỗi với cái ngày tháng năm hiện tại mình lấy được á, mình có cái hàm to d, mở ngoặc đóng ngoặc không có tham số, tức là lấy ngày tháng năm hiện tại, nhưng ở đây thì mình để chỉ lấy cái năm thôi. Do vậy mà các bạn phải có cái hàm year bao hàm to d. Đơn giản như vậy là mình đã làm được cái câu số 2, đúng không? Không có gì khó. Rồi cái phái này là một cái nếu mình đọc hiểu cái mô tả này rồi thì mình chỉ cần sử dụng cái hàm if thôi. Hàm if mình cắt ký tự đầu tiên của cái số báo danh này, nếu là không thì là nam, ngược lại là nữ. Con này không có gì đâu là khó, dạng cái bài tập cơ bản mà không hiểu sao các bạn làm được. Đấy. Ta lấy một ký tự của cái số báo danh, nếu như mà nó bằng 0, sở dĩ cái 0 này tại sao bỏ ngoặc kép, bởi vì mình dùng cái hàm let mình cắt, mình lấy cái chuỗi 0, mặc dù nó là con số 0, ký tự 0, nhưng mà nó là cái kiểu dữ liệu chuỗi, do mình dùng hàm cắt chuỗi nên mình phải so sánh với số 0, bỏ nháy kép. Nếu là 0 thì mình trả về là nam, phái là nam, còn ngược lại phải là 0 là 1 thì mình trả về phái là nữ, theo cái mô tả của cái bài toán. Tôi chưa mở kiểu rõ nữa. Control Shift rồi tôi đóng rồi. Thế là mình đã đủ cái điểm gọi là đạt 3 điểm rồi, đâu có bị điểm liệt, chỉ cần làm tới câu số 3 thôi. Rồi tiếp tục cái câu số 4. Câu số 4 là còn dễ. Câu 4 là một cái thao tác sắp xếp, sắp xếp cái tăng dần theo cái họ tên, và nếu trùng họ tên sắp xếp giảm dần theo ngày sinh. Sắp xếp thì các bạn lưu ý là cái dùng tiêu đề này mình không được chọn ô, tô cả cái bảng chính họ data short. Sắp xếp là tăng dần theo họ và tên từ A đến Z nè. Nếu trùng họ và tên sắp xếp giảm dần theo ngày sinh, chọn ngày sinh giảm dần.
Ví dụ như Lê Hà nè, các bạn thấy là tháng 8 rồi giảm xuống tháng 7 nè. Rồi tiếp tục câu số 5. Thì câu số 5 này cũng dùng cái hàm if thôi, dựa vào cái ký tự cuối số báo danh để xác định coi là chuyên toán, chuyên văn hay là tiếng Anh hoặc là sinh. Thì cũng là một cái hàm if mình cấp ký tự cuối của cái số báo danh, cấp một ký tự cuối. Nếu nó bằng t thì là mình ghi là gì, theo cái yêu cầu này ghi là toán này. Toán này nhớ là mỗi miếng kép nó là một cái chuỗi trở về. Rồi ngược lại không phải t thì các bạn tiếp tục là if if right. Nếu nó là v thì trở về là vâng. Còn nếu không phải v nữa thì tiếp tục if right. Nếu bằng e trở về là tiếng Anh, đúng không? Tiếng Anh còn lại là sinh, chuyên tiếng Anh. Còn ngược lại không phải ba ký tự này, ký tự còn lại là s thì trở về là chuyên sinh. Đóng ngoặc f, đóng ngoặc f, đóng ngoặc f. Đây, mình sẽ được cái khối chuyên theo cái ký tự cuối. Rồi tiếp tục câu số 6. Câu số 6 thì các bạn thấy dài nhưng mà thực chất nó cũng tương tự như cái câu số 5 thôi, cũng dựa vào cái hàm if thôi. Bây giờ cái điểm nè, dựa vào cái khối. Nếu mà cái khối này nó bằng là toán, bằng t, bằng toán này, mình đang lấy cái khối mình so sánh nên không phải so sánh với t được, mình so sánh với cái chữ toán. Nếu là chuyên toán thì cái công thức trở về của cái điểm tức là bằng điểm toán nhân cho 2 rồi cộng điểm văn cộng tiếng Anh. Cái tổng này mình chia cho 4 thì nó ra cái điểm nếu như là chuyên toán. Còn nếu chuyên môn văn, tức là văn, thì cái công thức của nó sẽ là toán cộng văn nhân cho 2 rồi cộng cho tiếng Anh. Cái tổng này cũng chia cho 4. Rồi tiếp tục, nếu không phải văn nữa thì mình xét có phải là tiếng Anh hay không. Khối này có bằng tiếng Anh, đánh chính xác là nó bằng, nó khác cái bản trắng thì nó không có thấy đâu. Thì công thức lúc này sẽ bằng toán cộng văn cộng tiếng Anh nhân cho 2, tất cả chia cho 4. Trường hợp còn lại là mình không cần phải if nữa, lúc này công thức sẽ là trường hợp còn lại là toán cộng văn cộng sinh nhân 2 chia cho 4. Trường hợp còn lại là toán cộng văn cộng cho môn sinh nhân cho 2, tất cả cái tổng này chia cho 4. Mình thấy nó dài nhưng mà nó chỉ là hàm if lòng nhau thôi. Sẽ ra được cái điểm trung bình ở đây, có thể hiểu là cái điểm trung bình đấy. Câu số 6. Câu số 7 là điểm khu vực dựa vào ký tự thứ 3 của số báo danh dò tìm bản hộp để điền điểm khu vực theo quy định. Ở đây mình thấy ở đây là khu vực
vô ký tự thứ ba là 1 2 3 này, 4 này. Các bạn lưu ý chỗ này, khi mình dùng cái hàm cắt chuỗi, ví dụ hàm mid tại chí qua lấy một ký tự mình cắt ra thì nó là cái kiểu chuỗi nha. Thì nếu như các bạn nhập vào mà các bạn nhập dưới cái dạng kiểu số chưa định dạng nó nằm bên phải nhập với kiểu số thì mình nhớ là phải sử dụng value để dò tìm. Ở đây do dò tìm theo hàng nên mình sử dụng cái hàm gọi là h-output. Giá trị dò tìm lúc này mình cắt lấy ký tự thứ ba của số có danh. Do vậy tại vị trí thứ ba tôi lấy một ký tự. Mà do trong cái bảng phụ này nè, cái khu vực 004 này là mình nhập vào cái chữ số thì mình phải đổi cái giá trị mình lấy được về cái dạng số, làm giá trị dò tìm thì nó mới thấy được. Rồi cái bảng dò tìm thì mình tô đây, mình cố định lại dòng điểm là lấy dòng 2 dò tìm chính xác theo hàng để mình tìm được cái điểm khu vực. Rồi mình chèn vào bên phải cột điểm khu vực là cái điểm tổng. Thì thực chất ở đây các bạn chỉ cần đánh đây là cái điểm tổng thôi, điểm tổng. Sau đó là mình cho nó cái border vào thì nó là một cái cột mới là mình được một điểm. Được. Đó là cái câu số 8. Cái câu số 9 thì các bạn có cái công thức là điểm cộng điểm khu vực. Nhưng mà nếu như sau khi cộng mà điểm lớn hơn 10 thì lấy 10 thôi. Lúc này mình phải dùng cái hàm if. Hàm if khống chế lại, nếu điểm lớn hơn 10 thì mình chỉ lấy 10 thôi. Thì cái này mình sẽ có một cái biểu thức là tổng là điểm cộng điểm khu vực. Nếu như cái biểu thức này nó lớn hơn 10 thì mình lấy 10. Ngược lại thì cái điểm nó bằng điểm cộng điểm khu vực. Được chưa? Chỉ một cái if để khống chế là cái điểm nếu điểm lớn hơn 10. Bây giờ mình thấy trường hợp này là điểm là 10, 10,75 mình lấy 10. Câu số 9. Còn cái câu số 10 này là trích lọc thí sinh chuyên toán thì đây là cái dạng lập vùng điều kiện mà nó có cái tiêu đề giống cái vùng của cái bảng chính. Thì các bạn thí sinh chuyên toán mình dựa vào cái khóa chuyên này, copy lập vùng điều kiện. Cái chữ toán này các bạn nhớ đánh cho chính xác giống như cái chữ toán trên này luôn, không có dư phẳng trắng luôn, không sai bất cứ cái từ nào không dư phẳng trắng. Thì lúc đó khi đó mình trích lọc nó mới lấy ra được. Bây giờ mình lập vùng điều kiện xong mình chỉ cần thao tác. Đầu tiên là cái bảng, lưu ý là trích lọc hoặc là sắp xếp thì cái bảng này không có được dùng cái chọn ô ha. Rồi cái tham số thứ hai là vùng điều kiện vừa lập này, copy đến một cái khu vực khác để cái sheet hiện tại. Ok, chúng ta trích lọc được thí sinh chuyên toán. Đó là cái câu số 10. Vậy tóm lại cái bài tập này thực chất nó không để mà đạt được cái điểm mà không về điểm liệt thì nó rất là dễ. Các bạn mà thấy mấy cái câu khác mình làm được thì các bạn lướt qua các cái câu nào mình làm được. Ví dụ câu số 1 nè, câu số 2 nè và cái câu số 8 này chỉ cần đánh chữ vô tô có border là được rồi, được 3 điểm rồi. Mà cái câu if này rất là đơn giản, nó có gì khó đâu. Các bạn mà học Excel không biết làm hàm if nữa thì thôi. Nói cho bài này chỉ có dùng cái hàm if lòng nhau thôi. Nó chỉ có một cái câu là dùng cái hàm lookup. Đấy, bây giờ tôi đã quay cái video để hướng dẫn lại các bạn xem lại rồi. Nếu không hiểu mình xem đi xem lại và làm lại. Tôi sẽ để cái đường link để tải cái bài tập này về các bạn xem video và làm lại. Tôi cho là hai bài luôn. Các bạn, tôi chỉ hướng dẫn cho các bạn một bài thôi, các bạn làm lại cái bài tôi hướng dẫn, sau đó các bạn làm tiếp cái bài thứ hai. Cái bài này cũng tương tự. Nếu các bạn làm có gì thắc mắc không biết thì hỏi. Tôi mong rằng là cái video này sẽ làm cho các bạn cảm thấy tự tin hơn với cái phần kiểm tra thực hành. Rồi, chúc các bạn học tốt nha.